Ngày xưa mình đối xử tệ bạc với chị Hoa thế mà. Đẹp thế này không? Đấy, gài đẹp thế này không? Đấy, đây nhà vệ sinh xem phòng ở đâu? Đây này, đây là hình như là phòng như thằng em trai nó ngủ đấy. Còn phòng đây là thằng em trai của con Mai sao ấy. Còn đây là chúng nó là phòng của anh Tuấn với lại con Mai sao ấy. Đây này. Đấy, thấy chưa? Đồ đạc ở đây chưa ạ? Đồ đạc của nó đây này. Đồ đạc của nó đấy. Uyên ương này, đấy thấy chưa? Còn thả vào uyên ương các kiểu nữa. Bây giờ xem còn cái gì nữa không thì đồ gì con đồ nó đấy, con này tôi chén thả rồi dép của nó. Đây kìa, cái dép cho mình. Thế đi. Đây, đây. Đi, đừng bữa đi nó. Con trâu chén này, con trâu chén kinh khủng luôn. Chị nhá, đi ra khỏi nhà tôi nào lên. Sao hai người làm gì đấy? Đồ đây là nhà của tôi. Nhà Chị đi ra cút ra khỏi nhà tôi nhanh. hai người không có quyền gì cả. Sao hai người cút ra khỏi nhà Nhà tôi? tôi phải có quyền chứ, chị còn cười nè. Chứ mày thì chơi chén cho nữa, cái mặt nó đấy. Lau à? Ôi xạo, lau à? Bất kể đi. Lau đi. Cút đi, nó đáng rồi. Đấy thấy chưa, em thấy chưa? Nhà này nhà của tôi mà. Đấy thấy chưa? Tự mang thân đến đây rồi cứ ở lì ở đây không biết xấu hổ à? Con người xấu xa, tính không biết xấu hổ. Mặt trơ đấy thấy chưa? Em thấy chưa? Chơi chị ra lì ra ở đây à? Con ghê gớm chưa? Mày thấy chưa? Làm gì đấy? Làm gì đấy? Nó con này cũng mà hư quá không à? Anh chơi làm gì ấy? Cái con này giờ nó lại hư quá rồi. Giờ chị ấy vẫn tốt với mình. Giờ mình phải thay đổi thôi. Phải giúp đỡ chị đấy thôi. Biết chị Hoa ghét bỏ mình gì không nhỉ? Trước chị mình bồng bột quá luôn, lại đối xử tệ bạc với chị đấy.
giấy tờ ở đây. Bê tông, xếp kho, bê tông bình. Alo Đức à? Em đang đâu ấy? À trên công ty à? Đây anh vừa thấy mấy cái hóa đơn mà gửi cho anh đây rồi. Một cái phiếu xuất kho của cái trạm bê tông Nghĩa Bình này. Ừ. Em bảo cái toán bảo cái Giang xong là xem tổng là cái công trình đấy bao nhiêu xe nhé. Ừ. Vừa anh bảo này, khi bê tông đến em phải ở đấy trong giám sát kiểm tra cái chất lượng bê tông nhé, xem người ta trộn nào nó đảm bảo nhé. Ừ. Không đảm bảo xe nào không đảm bảo cho quay đầu luôn. Rồi ok em. Ở văn phòng chốc gì anh qua. Ừ. Đẹp thế. Mình mang về thắp hương của mình.
Sớm này chị Hoa đã đi làm hay đi đâu nhỉ? Chắc là đi làm rồi. Nhìn bức ảnh này hạnh phúc thế nhỉ? Đây là chị Hoa cũng đang có em bé rồi. Mấy chị anh Tuấn cũng có gia đình như này. Nhìn bọn nhỏ đáng yêu thật đấy. Mình nó cái này tím đen bất ngờ này xem. Chim ăn.
Alo Huyền. Ừ. Vừa chú cho cậu gửi cho cậu lại cái chỗ khuôn viên của cái nhà 3 tầng ở trên chỗ làm voi đấy. Ừ. Đấy, chú cho 3 kiểu mặt tiền vào đấy nhé. Ừ, rồi. Đấy làm đúng như thế cho tớ nhé. Ừ, rồi ok. Anh em hay làm đi làm cũng đủ đi. Bây giờ cuối năm rồi, bảo anh em cố gắng đi làm cho đầy đủ để cho tiến trình công việc nó nhanh xong ấy. Rồi ok. Chào cậu nhé. Có gì để bán ở nhiêu đây ạ? 23 hôm nay, hôm 20 qua 20 hôm nay 23 nhá. Sao mà đắt thế ạ? Thế mày lấy đi mở hàng thì lấy cho 22. Rồi hôm qua thì 20, bán tại đây 20, hôm nay nó lên. bán 6.000 cân để cân này. Đây là bún qua bà Hằng bài lấy mấy cân, 7 cân. Cái này thì có mấy cân nộp qua bài lấy 7 cân. Bé này về thì lúc nó tiền của ai đấy. Biết để lòng biết đừng có cái nào của bạn. Lấy nặng đâu cũng bảo thế. Em có lấy nặng đâu. Ai nặng thì đâu, không phải là làm nhá. Khi ai làm gì? Nhưng mà nướng hay là luộc? Đâu, cái này cho vào cái nồi khác bên dưới cho nó hôm nay em mà cái đầu tiên nhỉ? Mình chưa đi. Anh không nhận thế đi. Có một đi một mỏ. Có rau hương à? Còn đây nữa không? Đây đấy, có cái son nó bị cắt khác dưới. Đây
Khuôn viên trước cửa chính, bìa cánh. Diệp đi ngủ dậy trưa đi. Con ơi. À đúng, cho Năm cái này con ăn 7 cái. Rồi em có thích uống em chỉ có nước trà, nó là đẹp nó không luôn. Thanh long mình chỉ cái này thôi, cái gì thanh long kia 25.000 một tay. Nước chưa? Được từ câu nó mang được nữa nó có nên cái gì hàng là 10.000 35. Bây giờ mới dâu rồi. Dâu quá. Cho tao nhận ít là luộc. Giờ bán lấy.
cân. 20 đi. 20 đi. 20 đi. Nha. Thôi cần đốn quả đấy. Đấy, có anh nhận được cái hóa đơn xi măng cốt thép chưa? Như là rồi. Cái trình công trình mua em. Đây xem anh đưa cho anh vừa xem đến luôn. Thế anh có một cái hóa đơn với kế hoạch anh xem anh. Đây à? Vâng. Để Có hóa đơn nữa. đây. Đây thì em thống kê vào cho cái ký này. Ừ. Anh xong anh ký giúp em luôn thì em không. Rồi thôi anh lấy cho. Mình đã khoai lang tí cho lại ra vào phụ máy chạy đồng đồ lắm. Đâu trước nó bán cả dọc này, nó bán 20.000 đấy cả dọc. Còn cắt mấy cái củ này ra này. Mình mua củ này là hơi lấy thì ăn được lạnh. Nó đã bắt hàng luôn. Bánh mì thành cổ đặc ruột thơm ngon đây. Ai bánh mì thành cổ đặc ruột thơm ngon nào?
im lịch. À đây đây. Cho em túi bánh chưa? Cái gì đấy? Để em xem. Kẹo dừa chứ chị con á? Quá. Đâu? Ở gần mình đây này. Chân Đây. Đấy. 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 Kẹo dừa Thái thích ăn lắm. Mấy kẹo này Thái thích ăn. Sữa pha mi ở đâu chị nhỉ? Đấy ở dàn dưới. Đâu? Gì có? sau cái thùng đấy đấy ngũ cốc đấy em đặt nó lên. Đấy sữa ở đây chị ơi. Về. Thái ơi. Dạ, chị về à? Thái ơi, em Duyên à? Hai đứa đi làm về lâu chưa? Em vừa về chị ạ. nấu. Chị ngồi ở kia. Đi ra đây, đây ngồi. Đây em chơi. Ra đây chị bảo. Chị đi nhà lên gì? Chị vừa mới trên. Bảo lâu chị cũng lên trên này ấy. Vâng. Lâu lắm cũng thấy chị lên đây rồi. Đây lại mua quà. Đấy chị mua cái quà ấy. Chị lên chơi này không phải là cho phải quà cáp được. Chị về chơi bọn em là tình vui rồi. Thôi có tí gọi là đây chị mua cái kẹo Thái thích với Duyên thích nha. Vâng. Thì Thái hồi xưa nó thích ăn kẹo này đó. Chị nay có đi vặt gì không chị? Chị cũng đi vặt Thanh Long về. Thanh Long. Có Thanh Long chị cầm nghĩ. Bọn em mới hôm qua cũng đi Thanh Long. Mới vặt xong. Bọn em này đi vặt ngô. Tí em gửi cho mấy ngô mang về chị đem mà luộc chị. Ngô ngon lắm, kẹo to lắm. Thôi cứ để bán đi, mà phải lấy tiền mà tiêu. Ăn kẹo đi, ăn được. Ăn đi. Tiên. Ở đây em tí ăn chè ngô bọn em. Ăn nấu ấy à, nấu chè à? Vâng. Em nấu ăn nhanh thì tí đi chợ. Thế thấy ổn không chị? Chị cũng bình thường. Ở dưới đấy nó cũng vừa rồi cũng xảy ra nhiều chuyện quá. Xảy ra chuyện. Thế... Có ai gây khó dễ chị không? Có. Hôm nọ có bọn xã hội đen nó vào. Xã hội đen này? Ừ. Thế làm sao nhỉ? Nó vào nó sâu sát với lại nó tìm Tuyền với lại Diệp. Nó tìm Tuyền với Diệp, xong rồi chị với anh Tuấn ra can thì chẳng may nó du chị ngã. Chứ không làm sao. Nhưng mà may chị không làm sao, cũng chỉ động thai nhẹ thôi. Đi kiểm tra chưa gì? Thì anh Tuấn đưa đi rồi. Vâng, trong đấy thì thôi cứ để ý cẩn thận. Cũng
nhiều kẻ không biết là ai tốt ai xấu chứ. Phải cẩn thận. Ăn đi. Không phải là chị với anh Tuấn thì chưa cưới nên là đâm ra nhiều người hay nói này nọ ấy. Vâng. Nhưng mà thôi kệ, chị cứ sống tốt với bản thân mình là được. Vâng. Mình không làm cái gì sai trái là được. Bọn em đợt này trên này thì cũng bận suốt, không cũng định mấy lần định xuống đấy nhưng mà xong cứ bận thì Thế á? không xuống được. Cứ thỉnh thoảng xuống chị chơi nhá. Vâng. Chị ở dưới đấy mình cũng buồn là thỉnh thoảng đấy xuống chị nấu cơm ăn. Vâng vâng. Đúng như này không? Ai? Cái anh đến đây làm gì? Không. Này, mày không trả, nó mở cửa ngay. Anh đi về đi. Về đi, mở cửa đâu? Mở cửa đâu? Mày mở không? Nhanh lên. Này đây. Đi đâu? Không bắt quá. Đây. Mày xét tường em treo đi. Hả? Nhanh. Mở cửa em kia. Gì? À không phải đâu em ơi. Ra. Đây. Mẹ còn lớp cho mày. Rồi, ai con kia. Mở cửa ra nào. Nó cho mày. Nó cho ấy. Đây. Mày chạy rồi mẹ tao đốt nhà rồi đấy. Mở đấy. Con này, con danh con này. À cái con này đốt mẹ đi. Có đóng cửa. Có thấy không? Có nó trong nào, nó xuống nó nào. Có nhìn. Đây. Mày có mở cửa cái đốt nhà ra. Nhanh lên, cái mày nợ tiền không trả, nhanh lên. Em ơi, xử lý theo đốt nhà này đi. Cái con này nợ. Trốn. Chị với anh Thái ngồi đây nói chuyện không, em đi lấu lốt không ngồi lấy. Chúng ta để ý cho chắc là chủ đấy. Chị ngồi đấy chơi đấy. Cũng bọn sao ấy điên vào. Mai bây giờ có anh Tuấn nhà không chị cũng phải biết làm thế nào. Vâng. Thế hai đứa thế này là ăn uống có đầy đủ không? Em cứ vẫn thỉnh thoảng có gì thì nấu ăn cái đấy thôi chị. Chị khó ăn hả? Vâng. Bây giờ chị cưới thì dưới đấy chị cứ chịu khó giữ gìn để ý chị ạ. Làm sao thì em lo lắm chị ạ. Thế chiều chị đi chợ rồi chị? Đi chợ chị đi rồi. Đi rồi. Vâng. Bọn em định mới vặn ngu về được lúc thì nấu ăn này xong tí mới bọn em đi chợ chiều. Thế á? Xong ở đây tính ăn của bọn em luôn. Bọn nấu cũng nhiều. Nói nhiều chứ. Vâng, từ đây trong tí ba chị em mình ăn. Sắp xong chưa Uyên? Sắp xong rồi. Đánh ra em phụ rồi nhỉ. Thế em vẫn đi làm gì? Vâng, em giờ vẫn đi thu hoạch đi chợ. Bây giờ em đi xe máy, xe lôi. Đi xe máy được nó nhanh nhưng mà cái đi nó người ấy. Em bán nhiều hàng. Thế chị ơi, em bé trong bụng như nào chị, có khỏe mạnh không? Em bé vẫn khỏe em ạ. Vẫn khỏe hả chị? Thế dự sinh nó bao giờ sinh nhỉ? Chị chắc phải tầm Tết xong. Tết xong rồi. 4-5 tháng nữa mới sinh. Vâng. Các bác đây có vui nhỉ? Vui lắm em ạ. Yeah. Vâng, thế em mừng. Cái đoạn thống kê doanh thu là tổng khối lượng sắt này thống kê vào này đấy. Em thì không cần ký.
Mấy chỗ này mình không hiểu. Theo cái đục sắt này nó phải lên. Thì bữa nay vật liệu các thứ nó lên giá ấy. Nhưng mà em cũng đang tìm những cái chỗ họ chào giá thấp hơn em sẽ làm việc với họ. Nhưng mà đi phải có lương thì lại. Em bước tháng 4 xong rồi em kiểm tra lại. Không anh gửi em không kiểm tra lại. Đưa ra anh bảo này. Dạ. Đây là cái thiết kế này, đây là mặt tiền đấy. Dạ. Vâng. Có kích thước thứ ở đây rồi. Đây là cái mặt tiền của nhà máy Thái. Bên này, trước bên này là ấy đi. Đây là cái này là mặt bằng, vâng. từ trên cao đi xuống đấy. Đây mặt cắt bằng này. Vâng vâng. Đây là máy này. Đây nó có kích thước cụ thể đây là bao nhiêu mét đây không anh? Đúng rồi đấy. Vâng. Còn đây là mặt cắt tổng thể bên trong này, các thứ này đấy. Đi cho mình cái bản vẽ này nhé. Vâng. Cái này thế này. Đây còn có gì mặt cắt các thứ nói cắt hết đây rồi này. Anh cái này có trình cấu ở bên dưới Lạng Sơn đây đúng không? Đúng rồi đấy. Vâng. Còn đây là cái nhà mà nó thiết kế đấy, khi mà ấy sắp hoàn thiện xong là thành 3D, nó kiểu hình như dáng kiểu này. Dạ vâng. Thì xong có gì chốc nữa anh gửi cho em bản nào em in ra không gửi cho mấy kỹ sư lý công trình nhé. Vâng ạ. Anh đi với mấy cái bản vẽ này. Vâng vâng. Bảo cái em ơi kể em gửi. Đâu? Ngon ghê nhỉ? Chị ăn thử xem ngon không? Không cần chê. Thơm thế. Nhưng mấy cái thìa đấy. Đấy 3 cái không? Rồi. Ra chuẩn bị bán đi xong anh bi ra đi. Đó chị ơi, được rồi đi. Xong rồi chứ. Xong rồi. Nguyên nấu chị. Dạ, ngon ghê đây. Chị ăn thử xem vừa. Ăn đi. Lấy đi về. Đây. Ăn đi chị ạ. Chị ăn đi. Bọn em chỉ ăn thế này thôi chị ạ. Này đó. Có gì ăn đấy. Này là ngon rồi. Nguyên nấu ăn. Hơi nóng. Nguyên nấu ăn ngon lắm chị. Hay nấu nhiều món thì em ăn cũng ngon lắm. Thỉnh thoảng em phải nấu giúp Huyên nữa, không Vâng. mình nấu vất vả. Wow. Vâng, anh Thái cũng phụ em nhiều mình. Ăn đi chị nhé. Ngon thật. Nhưng hơi ngọt. Thế ăn đầu. Mà có đá này ngon nhỉ? Đây thì vẫn còn chị ạ. Ăn đi xong làm bát nữa chị nhé. Chị ăn bát chắc ăn bát thôi. Cứ ăn nhiều rồi ạ. Cho em bé khỏe. Thì ăn xong chắc là chị phải về rồi. Đây đã chị. Thôi chị về đấy. Chị về không sợ anh Tuấn xuống lại không thấy có chị ở nhà. Chị đi chị không bảo gì cơ. Thì cứ ăn đi chị, cứ ăn đi xong về. Xong rồi em chị cũng đi chợ luôn mà. Còn cứ ăn đi chị ạ. Ai giờ em nấu này, không biết nấu này. Khéo ghê. Em chưa nấu. Học có biết nấu hết nhỉ? Vâng. Mình là con gái mà cái gì chả biết nấu. Ngày xưa chị cũng trên này, chị cũng hay nấu bánh biết toàn đồ thích ăn. Thế hôm nay phải học chị Hoa. Chị nấu bánh nói chung là chị nấu nhiều món lắm, ngon lắm. Vâng. Em cũng ăn chị Hoa lâu mấy lần cũng ngon ghê. Ngon quá chị ăn không? Em thêm gì? Thôi chị thôi, ngon à. Mà lên em. Chị ăn đi chị, ăn nữa em bảo Huyên đưa mình ăn nữa nhé. Thôi chị đủ rồi. Chị đủ. Ăn nữa tôi cũng muộn rồi, thôi nhá, hai đứa ở đây nhá.
Xong rồi dọn hộ chị nhá. Chị lại đi ngay à? Chị về nhà cái không rồi sợ anh Tuấn về anh không thấy chị ở nhà. Tìm để đi đâu. Trong thỉnh thoảng lên đây rảnh lên chơi với em. Hôm nào em sắp xếp để chung được chơi. Thế hãy chị về đây nhá. Vâng, chị về đi. Chị về nhá. Chị về cẩn thận nhá. Ừ. Hôm nào lên đây chơi bọn em đấy. Ừ, hôm nào chị lên. Vâng. Chị Hoa chẳng lại chơi lâu một tí nhỉ? Chắc chị phải về, không sợ anh Tuấn đánh đô. Chắc anh tìm. Cho anh Tuấn tìm. Mình dọn nhà xong chuẩn bị chạy. Cho sớm. Rồi đấy sao? Vâng. Anh nghe đây Diệp. Tuấn ơi, đợi cứu em. Em đừng còn đọc phá nhà mình ơi Tuấn ơi. Cái gì? Đang ở nhà dưới mình à? Thế em thấy em nào đâu? Ở trong nhà. Cái cửa trong nhà thì ra ngoài nhé. Bây giờ luôn nhá. Tôi đi dưới để cho anh xuống thôi. Nhé. Anh Tuấn có chuyện gì nhỉ? Anh vội thế. Em đang suy nghĩ nhưng mà em nghe thấy tiếng là có nói chị Hoa chắc có vấn đề gì rồi. Anh Tuấn là anh không biết bận không được gì sao? Cứ thế vội vội. Chắc gia đình có việc rồi đấy. Còn nói chuyện tình cảm. Chắc là gia đình. Đi kể mà ngại hỏi lắm. Anh gì kệ anh. Thôi làm việc đi. Mở cửa đấy. Mày thay nào? Anh ạ, làm gì lại tôi này? Danh con này. Ôi thế mày là con nào đấy? Danh con Tôi ở nhà này. À, Anh này vào đơn gì đấy? Phải nhà này nhà mày không? Cái. Thế con này trong này là con nào? Tôi không biết. Hay anh đi ra khỏi nhà tôi ngay lên. Thế con trong này là con nào? Mày là con nào mà vào đấy? Hả? Đây là nhà tôi, nhà anh. Tôi là Anh. hả? Tôi báo công an nhá. Con nào? Công an nào? Tao Thế con trong này mà nó nợ tiền của tao đấy. Tôi còn biết đi nhà của tôi có hai anh đi về luôn đấy. Mày buồn cười này. Tao đến tao đòi tiền ăn việc gì mày? Hả? Anh đi ra kia. Việc này đi ra đi. Thế cái con trong kia là con nào? Nó nợ tiền của tao đấy. Tôi không biết. Diệp lên ra nói chuyện anh ạ. Hai đi về đi. Thế mày nợ tiền của tao mà không trả. Người ta tiền tao. Đây em mày hay là đứa nào? Nói em tôi. Con này ra Nó nợ kia. tiền của tao đấy. Đứng đây kia. Không phải việc của mày. Trả tiền đấy. Hai anh đi về đi. Tiền đâu? Mày nợ tiền của tao mày trốn đi đâu? Mày lên rời mày trốn rồi nhá. Đi về đi. Mày trả đi, con này thì mày có tiền rồi trả cho anh em mày không? Nợ của chị tôi. Đi ra. Hả? Tao không biết, tao chỉ đòi tiền mày thôi, tao không biết. Đúng rồi, con này ra. Nợ của chị tôi. Mày trả tiền cho tao đấy. Đúng, nợ của chị tôi. Thấy con này mày có tiền không? Mày trả hộ con em mày nhanh. Các anh đi về đi. Mày bắt con này mà. Bắt đi. Mày nhá, mày nhá. Bắt đâu à? Mày nhá. Trả tiền cho tao đây. Bắt đâu à? Thế con này mày có tiền không? Mày không phải bệnh nói đi ra. Đi ra. Đi về đây, tôi gọi công an đấy. Mày quay đây, mày quay đây. Mày xử lý mày đó. Mày trả tiền đây. Cưa! Cưa! Mày xử lý nó. Cưa! Mất rồi. Cho nó đi rồi, đi về đi. Đi vào nhà xem.
Em làm sao không? Mình đi rồi chị chạy rồi. Chắc mình chị mua chắc nó chắn mất rồi. May mà có chị về. Không em không biết làm nào nữa. Làm đây. Đấy, em thấy chưa? Bây giờ có hai chị em mình sức yếu làm sao mà làm chúng nó đánh làm nào rồi? Em biết chưa? Em sợ rồi chị ạ. Chị đang nằm bầu nên là chị cũng không dám mạnh tay, không ngồi sợ nó lại du chị ngã lần trước ý. Em cũng lo ấy. May nó này nó không làm gì chị. Bây giờ phải tìm cách giải quyết đi để nó đỡ đến đi. Bây giờ nó suốt nào đến này sợ lắm. Em vừa gọi anh Tuấn về. Em cũng lo lắm. Ai nói em không nghe bây giờ mới biết được cái này. Giờ này đâu ra tiền để lo được như thế. Giờ ngày nào chúng nó đến như thế. Con em mày nợ tiền tao. Mày là anh trai con Điệp không? Vâng, tôi là anh trai của Diệp. Con ấy đang nợ tiền của tao đấy. Tiền đưa tiền để giảm tiền nó đấy. Mày có trả không không? Anh cướp à? Không, có xem tiền không? Có tiền thì anh cướp à? Không, nó trả tiền nó đấy, trả tiền nó đấy. Thôi không giả, tôi không bắt anh nó giả. Con em mày ơi đấy. Mày tôi không biết, tôi không giả. Thế mày có trả không? Tôi không. Hay cho con em mày trôi sông luôn đấy. Thằng này có tiền đấy, đây lấy tiền nó đây. Bản định cướp à? Hả? Có trả tiền luôn Tôi không? báo công an không? Công an mà tao trả. Tôi cảnh cáo anh một lần nữa, chúng nhà tôi đừng trách tôi nhá. Thằng này có Đi tiền. ra đây. Đưa tiền đây. Có tiền đấy. Nó xử lý nó. Mày tôi không giả đấy. Mày tin con em mày trôi sông không? Mày có trả tiền không? Tôi không nợ anh không trả. Đây, đưa tiền đấy xem tiền đâu. Tao biết nhà mày rồi đấy. Thằng này có tiền Mày đấy. đừng có trách. Tao đầy tiền nhưng tao không giả. Nó không trả thì mày đừng có trách nhá. Tôi không giả. Tao biết nhà mày rồi đấy. Biết thì làm gì được. Đấy mày cứ để đấy nhá. Mày lần này tao tha cho mày đấy, lần sau nhá. Để lần tới tao đến nhá, mày chết với tao đấy. Tôi không Tao giả. biết nhà mày, nhà em mày ở đấy rồi nhá. Các anh một lần nữa tôi báo công an đấy. Báo đi, bọn tao không sợ. Tôi nói trước. Thằng này lần này cho tha lần này. Ở đấy. Đi. Được, để cho mày biết được. Đây là loạn à? Loạn này. Còn lợn Đúng rồi đấy. Tôi không trả cái làm gì được đâu nào. Mày cũng nhớ mà tao đấy. Tôi không trả đấy. Tao biết nhà mày rồi đấy. Biết thì làm gì được. Rồi mày cứ chờ đấy. Vai, Diệp ơi. Vai, Diệp ơi. Vai, Diệp ơi. Anh à? Anh Thế nào? em sợ quá, vừa hai thằng nó lại đến anh ạ. Vừa nãy gặp nó ngoài đường kia. Nó có làm gì không? Nó không làm gì anh. Thế nhưng hai đứa nó làm gì không? Cái Diệp nó làm sao không? Nó đẩy em ngã rồi. Nó không sao mà chỉ hơi lòng tí. Chúng hai làm gì không? Không, em không dám mạnh tay, sợ mình đang bầu không dám. Nó chắc nó không dám làm gì anh ạ. Thế Diệp nó giúp ngã chứ? Vâng, tại em ra cam thì em sợ bọn nó làm tí chị Hoa ấy. Hay nó vui ngã. Thế nó làm sao? Tay đau không? Không làm sao đâu ạ, chỉ hơi bị một tí thôi. Thứ hai làm sao? Không, em không làm sao. Hả? Nó có làm gì ảnh hưởng đến em bé? Nó ác lắm. May là hôm nay Nó nó hay không làm gì thì ngã. Nó không làm gì em đi. Thế bây giờ đau có phải đi bác sĩ không? không cần đâu anh ạ. Mình động hết nhỉ? Xin bây giờ giải quyết xong bây giờ nó có thỉnh thoảng nó đến nhà như này em sợ lắm.
Thế lúc nó đến mình rượu nhà hay rượu cả ở nhà? Có một mình em ở nhà thôi. Nó đang đập phá cửa thì chị Hoa về. Em đang lau ở cửa nhà ấy, chúng nó đến thì em chạy vào trong nhà em khóa cửa. Còn này giờ thì cách giả tiền nó không sao để yên cho. Vâng, bọn này em chỉ lấy tiền thôi. Các chơi bời nhiều nên giờ đấy thấy hả? May là không làm gì. Hiện đau không? Em đau một tí thôi. Thế nó vui không ngã? Vâng. Bọn này bọn xã hội đen này không đùa với nó đâu. Nó liều lắm. Anh xem có cách nào giúp em với. Em sợ lắm. Giúp thì bây giờ chỉ giả tiền nó chứ làm kiểu gì được. Thứ trước vay của nó đấy thế có giấy tờ gì gì không? Có anh ạ, giấy tờ đầy đủ anh ạ. Dòng giấy tờ thì có chữ ký của em ký cái thứ ở ngoài đi. Vâng. Thế thì chả phải trả nó làm nào được. Bọn này nó manh động lắm. Vừa anh gặp ngoài kia nó còn dạy anh, nó định đánh cả anh mà. Anh có làm sao không? Nó không dám làm gì anh, bởi vì là anh là đàn ông với lại anh có nợ tiền nó đâu mà nó dám làm gì. Nó bắt anh phải trả tiền cho em. Bây giờ nó biết anh là làm ăn được là nó không để yên nó đâu. Có ngày nào nó xuống đây phải để ý. Tốt nhất là hôm nay xong không ở đây nó về lên trên kia ở với mẹ. Có mẹ thứ ở nhà đấy thì nó sợ nó không dám làm gì. Thấy ở đây một mình em này nó mới vào ấy. Sao lúc đấy không khóa cổng nào? Tại lúc ấy ra khóa cổng em sợ nó bắt em đi lắm. Tụi em đang đứng ở gần của nhà, em chạy vào trong nhà khóa cửa rồi. Thứ hai lúc đấy không có nhà. Em không, em vừa đi làm về. Đi làm về thế mà nó đang ở trong nhà này rồi. Đã thấy lên chửi, thấy nói nhau ở ngoài kia rồi. Thế nghĩa là nó không vào ở trong nhà mình cái gì à? Không, em khóa cửa mà. Thế lúc em về không gì mới mở cửa ra. Lúc khi Hoa về em mới dám ra, lúc không em cũng không dám ra. Bọn này nó ác thật đấy. Bọn này cái gì nó chả dám làm. Không đùa được con nó đâu. Dân xã hội này vay nó phải trả nó, không trả nó là nó không để yên đâu đâu. Thế chính thức là đã bao nhiêu tiền? 1 tỷ anh ạ. Trời bởi thế thì đâu mà giả được. Thôi em ạ. Thôi mày lo nhá. Để chị với anh Tuấn tìm cách giải quyết xem thế nào đã. Chứ không để như này mình không yên nó với nó đâu. Tại em làm khổ cả nhà. Mẹ mà đây buồn lắm. Sai thì sửa, lần sau không giờ từ giờ không làm thế nữa, thấy chưa? Chơi bời. Rồi nào cũng nghỉ đi, xong để cái đấy cho nếu anh với chị Hoa lo để họ cho anh với chị Hoa thu xếp. Em lo cho em nhé. Rồi cứ nằm nghỉ đi, tay đau không? Đau, cũng đau ạ. Thế nằm nghỉ đi. Có đau hay có phải đi chụp chiếu gì không? Em không sao đâu anh ạ. Thế cứ nằm nghỉ đi, anh đi ra ngoài. Thế cứ nằm nghỉ đi xong có gì để anh với chị Hoa tính nhé. Vâng. Vậy nếu mà ở đây thì đóng cửa đóng cổng mọi thứ cẩn thận vào. Vâng, em không dám ra ngoài nữa đâu. Thấy bọn nó để chạy vào nhà trốn đi xong nó làm gì chết ấy. Vâng. Thế cứ nằm nghỉ đi nhá. Vâng. Anh chị đi khóa cửa cho em nhé. Rồi anh ở nhà không chung đi. Thế cứ nằm nghỉ đi nhá. Nó làm gì em không?
chắc nó bia có bò không dám gì. Giờ cái để này anh đi làm suốt mỗi nhà mà em đi làm mình bầu bí này nó có làm gì cái Dịp ở đây mình cũng sợ. để anh giải quyết nó không làm gì em là tốt rồi.